Quý vị đang đến với chương trình Điểm tin quốc tế phát sóng hôm nay ngày 30 tháng 11. Thưa quý vị, Đài Loan có lẽ là một trong những vấn đề nhức nhối nhất với chính quyền Bắc Kinh. Không chỉ hứng chịu chỉ trích từ quốc tế, Trung Quốc còn phải liên tục bày binh bố trận, vạch kế hoạch để khiến cho hòn đảo phải quy phục. Đáng chú ý, mới đây, một báo cáo do trang tin Taiwan News trích dẫn tiết lộ rằng Trung Quốc đang truy lùng người Đài Loan trên thế giới. Thực hư chuyện này ra sao? Còn lời đe dọa hủy diệt từ chính quyền Bắc Kinh thì thế nào? Xin mời quý vị theo dõi những diễn biến mới nhất về căng thẳng thường xuyên trên eo biển trong phần điểm nóng của FBNC. Một báo cáo do Tổ chức Nhân quyền Quốc tế Safeguard Defenders công bố đã cáo buộc rằng Trung Quốc đang săn lùng người Đài Loan trên khắp thế giới, với hơn 600 trường hợp công dân Đài Loan bị dẫn độ hoặc bị ép trục xuất về Trung Quốc trong vòng 3 năm. Cụ thể, trong một báo cáo có tiêu đề "Cuộc săn lùng người Đài Loan ở nước ngoài của Trung Quốc" được công bố hôm thứ Ba, 30 tháng 11, tổ chức phi chính phủ này tuyên bố rằng cuộc đàn áp này là một cuộc tấn công vào chủ quyền của Đài Loan. Nó cảnh báo rằng đây là một phần của chiến dịch toàn cầu lớn hơn, trong đó Trung Quốc viện dẫn các hiệp ước dẫn độ, các thỏa thuận thực thi pháp luật để đạt được tham vọng của chính quyền. Safeguard Defenders cho biết họ đã ghi nhận hơn 600 trường hợp người Đài Loan bị dẫn độ hoặc buộc trục xuất khỏi các quốc gia châu Á, châu Phi và châu Âu từ năm 2016 đến năm 2019. Thay vì đưa họ về nước, dưới áp lực từ Bắc Kinh, các chính phủ nước ngoài phải trục xuất những người này đến Trung Quốc, tổ chức nhân quyền cho biết thêm. Theo báo cáo được trang tin Taiwan News trích dẫn, các nước này thường không liên hệ với văn phòng đại diện Đài Loan, còn công dân Đài Loan bị trục xuất về Trung Quốc, họ không được quyền tiếp xúc với quan chức ở hòn đảo cũng như các thành viên gia đình, Taiwan News nhấn mạnh. Báo cáo chỉ ra rằng, những vụ cưỡng ép thế này khiến công dân Đài Loan đứng trước nguy cơ bị xâm phạm quyền con người nghiêm trọng và Bắc Kinh sử dụng họ như một công cụ để phá hoại chủ quyền của Đài Loan. Những hành động trên cũng trực tiếp vi phạm thỏa thuận xuyên eo biển về chống tội phạm và thỏa thuận tương trợ tư pháp. Tổ chức còn kêu gọi cộng đồng quốc tế hành động ngay lập tức để chấm dứt chiến dịch này, theo Taiwan News cho hay. Trong khi đó, mới đây, Trung Quốc đã đưa ra cảnh báo mạnh mẽ nhất rằng họ đã sẵn sàng thống nhất Đài Loan, khẳng định bất kỳ ai cố gắng cứu hòn đảo sẽ bị tiêu diệt ngay lập tức. Bắc Kinh hôm thứ Hai 29 tháng 11 thông báo đã điều 5 máy bay chiến đấu đến một khu vực phía tây nam hòn đảo. Theo truyền thông Úc, Trung Quốc cho biết việc triển khai là một bước leo thang lớn vì một trong 5 chiếc máy bay là biến thể tiếp nhiên liệu của vận tải cơ cỡ lớn Y-20. Đây là lần đầu tiên loại máy bay này xuất hiện ở khu vực trên không gần đảo Đài Loan và điều này đã tạo cảm giác mới, truyền thông nhà nước Trung Quốc khoe khoang trong đêm qua. Báo cáo tiết lộ rằng chính phủ Trung Quốc coi hoạt động đánh chiếm Đài Loan là một nhiệm vụ dễ dàng và việc triển khai Y-20 thậm chí còn dễ dàng hơn. Khi PLA muốn thống nhất bằng vũ lực, họ sẵn sàng đối đầu với các thế lực can thiệp và truy đuổi hay tiêu diệt họ ngay tại chỗ, tờ Global Times cho biết. Trung Quốc luôn coi Đài Loan là một tỉnh chờ thống nhất và tuyên bố sẽ sử dụng vũ lực nếu cần. Trong khi đó, nhiều nước trên thế giới lên tiếng ủng hộ chủ quyền của hòn đảo. Từ những diễn biến trên có thể thấy, Bắc Kinh đang từng bước siết chặt vòng vây kiềm tỏa Đài Loan, một động thái đổ thêm dầu vào căng thẳng giữa nước này với nhiều quốc gia trên thế giới. Cảm ơn quý vị đã giữ kênh. Tiếp tục chương trình sẽ là phần điểm tin nhanh về tình hình thế giới trong vòng 24 giờ qua. Thưa quý vị, nhà phân tích quân sự thuộc Viện Hải quân Hoa Kỳ Sutton mới đây đã đăng hình ảnh vệ tinh cho thấy một tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân của Trung Quốc đã nổi lên ở eo biển Đài Loan vào hôm 29 tháng 11. Một động thái được xem là thông điệp cảnh cáo cho Washington. Theo chuyên gia, đây có phải là một chuyến quá cảnh thông thường hay không? FBNC đã cập nhật thông tin này ở bản tin thời sự quốc tế phát sóng lúc 11 giờ. Xin mời quý vị xem lại để biết rõ hơn về động thái của Bắc Kinh. Cũng liên quan đến Đài Loan, theo cựu Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe, Nhật Bản và Mỹ không thể khoanh tay đứng nhìn Trung Quốc tấn công Đài Loan và Bắc Kinh cần hiểu rõ điều đó. Ông phát biểu trong diễn đàn do Viện Nghiên cứu Chính sách Đài Loan tổ chức hôm 30 tháng 11. Quý vị có thể theo dõi lại bản tin quốc tế phát sóng lúc 14 giờ 30 để tìm hiểu những lo ngại của chính quyền Tokyo. Mới đây, Mỹ đã hoàn thành 10 ngày tập trận quân sự chung với Nhật Bản và các nước đồng minh khác ở vùng biển châu Á. Cuộc tập trận quy mô lớn có sự tham gia của 35 tàu chiến và hàng chục chiến đấu cơ ở biển Philippines ngoài khơi bờ biển phía nam Nhật Bản. Ngoài Mỹ và Nhật Bản, còn có Anh, Pháp, Hà Lan, Canada, Úc và Đức cũng tham gia diễn tập quân sự. Theo Bộ trưởng Không quân Mỹ nói vào ngày 30 tháng 11, Mỹ và Trung Quốc đang chạy đua vũ trang để phát triển vũ khí siêu vượt âm có sức sát thương mạnh nhất. Ông cho rằng Bắc Kinh và Washington đang xây dựng thử nghiệm hàng loạt loại khí tài siêu thanh thế hệ mới. Ông cũng cho biết thêm, cuộc đua vũ trang này đang diễn ra được một thời gian khá dài, phía Trung Quốc rất háo thắng.
Thưa quý vị, trong một diễn biến khác, Bộ Ngoại giao Nga cho biết nước này phát hiện hơn 50 máy bay do thám và máy bay không người lái UAV của Liên minh quân sự NATO gần biên giới Nga mỗi tuần. Cơ quan này nói thêm, hầu hết lực lượng phòng thủ của NATO đều tập trung ở sườn phía đông của khối. Cũng liên quan đến Nga, vừa qua, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã cáo buộc Liên minh quân sự AUKUS bao gồm Úc, Mỹ và Anh đã gây căng thẳng trong khu vực bằng cách chống lại Trung Quốc. Ông Putin đưa phát biểu này tại một diễn đàn đầu tư ở thủ đô Moscow. Tại đây, ông nói Nga không lo ngại trước sức mạnh quân sự đang trỗi dậy của Trung Quốc. Trong khi đó, NATO mới đây cảnh báo rằng Moscow sẽ trả cái giá đắt nếu tấn công Ukraine. Đáp lại, Tổng thống Putin nhấn mạnh Nga buộc phải ra tay nếu như khối NATO do Mỹ dẫn đầu triển khai tên lửa đến Ukraine và đe dọa tấn công Moscow trong vài phút. Ông Putin cũng đề cập việc Nga gần đây thử nghiệm thành công tên lửa siêu vượt âm có thể đạt tốc độ gấp 9 lần âm thanh. Về phía Ukraine, vừa qua, Thủ tướng Ukraine Denis Shmyhal cáo buộc Nga đứng sau cái mà ông gọi là nỗ lực tổ chức đảo chính lật đổ chính phủ thân phương Tây ở Kiev. Thứ Sáu tuần trước, Tổng thống Volodymyr Zelensky cho biết Ukraine đã phát hiện ra một âm mưu lật đổ chính phủ liên quan đến các cá nhân từ Nga. Điện Kremlin đã phủ nhận về việc có tham gia trong bất kỳ âm mưu đảo chính nào, đồng thời bác bỏ những cáo buộc vô căn cứ khác cho rằng Moscow đã tìm cách gây bất ổn cho Ukraine. Một số thông tin đáng chú ý khác. Chính phủ Hàn Quốc vừa thông báo Cố vấn an ninh quốc gia Sung Hun của nước này sẽ đến Trung Quốc trong những ngày tới để thảo luận với một số quan chức chủ nhà về khả năng các bên ra tuyên bố kết thúc chiến tranh Triều Tiên. Trung Quốc là một trong những bên chính tham chiến và cũng nhiều lần bày tỏ quan điểm hoan nghênh ý tưởng này. Thưa quý vị, mới đây, Triều Tiên chỉ trích Liên minh AUKUS là một công cụ chiến tranh. Bình Nhưỡng nói AUKUS đe dọa nghiêm trọng đến hòa bình, mang tới đám mây đen của chiến tranh hạt nhân bao phủ toàn cầu, trích trang web ngoại giao DPRK vừa đăng tải thông tin. Văn bản từ Triều Tiên nhấn mạnh điều họ lo ngại là Mỹ, nước đứng đầu thế giới về chiến tranh và xâm lược, sắp chuyển giao công nghệ cho Úc phát triển tàu ngầm hạt nhân. Theo đài nhà nước MRTV, chính quyền quân sự Myanmar lại đưa thêm cáo buộc mới về tham nhũng đối với cựu lãnh đạo Aung San Suu Kyi và cựu thủ tướng Win Myint. Cáo buộc mới liên quan việc mua và thuê trực thăng sẽ được xét xử theo luật chống tham nhũng. Nếu bị buộc tội có thể ngồi tù đến 15 năm. Xin được chuyển sang một số tin tức nóng về dịch bệnh. Báo New York Times vừa dẫn lời các quan chức y tế hôm 30 tháng 11 cho biết biến thể Omicron đã có mặt ở châu Âu sớm hơn vài ngày so với báo cáo chính thức và số lượng quốc gia nơi nó được tìm thấy đã tăng lên ít nhất 20. Đặt ra câu hỏi về việc liệu khủng hoảng đại dịch có sắp bùng phát một lần nữa hay không, quý vị có thể xem lại bản tin quốc tế phát sóng lúc 14h30 để biết thêm chi tiết. Theo bác sĩ Adrian Buren, quyền giám đốc Viện Nghiên cứu Quốc gia Nam Phi về bệnh truyền nhiễm, biến thể Omicron có thể lây nhiễm nhanh hơn và thay thế Delta trở thành chủng phổ biến nhất toàn cầu. Nếu Omicron được chứng minh dễ lây lan hơn Delta, nó có thể khiến số ca nhiễm tăng cao và gây áp lực cho các bệnh viện ở Nam Phi cũng như nhiều nước khác. Vào ngày 30 tháng 11 vừa qua, Bộ Y tế Pháp công bố trong 24 giờ qua, nước này ghi nhận hơn 47.000 ca mắc Covid-19 mới, tiến sát đến mức đỉnh 53.000 ca một ngày ghi nhận được trong làn sóng dịch thứ 3 hồi tháng 4 năm nay. Thêm vào đó, nước này cũng đã ghi nhận một ca mắc biến thể Omicron vừa được xác định gần đây. Tại Trung Quốc, trong bối cảnh biến thể Omicron đang xuất hiện và ngày càng có dấu hiệu lây lan mạnh mẽ, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Triệu Lập Kiên cho biết nước này vẫn sẽ tổ chức Thế vận hội mùa đông 2022 đúng lịch trình. Bắc Kinh sẽ tổ chức Đại hội thể thao từ ngày 4 tháng 2 đến ngày 20 tháng 2 năm 2022. Sự kiện sẽ không có khán giả nước ngoài. Mới đây, trong một cuộc họp báo ở thủ đô Bắc Kinh, ông Su Wenbo, người đứng đầu Viện Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh do virus Trung Quốc cho biết, nước này đã chuẩn bị cho việc nghiên cứu và phát triển vaccine chống lại biến thể mới Omicron. Việc Trung Quốc thực hiện các bước chuẩn bị công nghệ và nghiên cứu sơ bộ về vaccine bất hoạt, vaccine protein và vaccine vector. Mới đây, Giám đốc điều hành tập đoàn dược phẩm Pfizer, ông Albert Bourla cho biết trong một cuộc phỏng vấn rằng ông rất tự tin rằng thuốc uống dạng viên của hãng sẽ có hiệu lực trước tất cả các biến thể của SARS-CoV-2, kể cả Omicron mới được phát hiện gần đây. Một số thông tin nóng khác thưa quý vị, ít nhất 200 nạn nhân trong trận động đất xảy ra hôm Chủ nhật 28 tháng 11 ở Peru đã được đưa lên máy bay cứu hộ và đưa đến nơi an toàn do những tuyến đường bộ dẫn đến khu vực của họ đã bị phá hủy. Được biết, trận động đất 7.5 độ Richter đã làm rung chuyển miền Bắc Peru, phá hủy ít nhất 75 ngôi nhà và khiến một trẻ em thiệt mạng. Bộ Quốc phòng Anh hôm nay đã thông báo kế hoạch điều chỉnh các quy định tham gia quân đội đối với những người nhiễm virus HIV. Theo đó, những trường hợp nhiễm virus HIV sẽ được phép tham gia quân đội nếu họ có tải lượng virus thấp. Những người đang sử dụng thuốc kháng virus HIV vẫn được phép tham gia lực lượng vũ trang. Tiếp tục chương trình, xin được chuyển sang một số thông tin kinh tế nổi bật, thưa quý vị.
Theo xếp hạng do The Economist Intelligence Unit công bố hôm nay, thành phố Tel Aviv của Israel đã trở thành thành phố đắt đỏ nhất thế giới, soán vị trí dẫn đầu của Hồng Kông. Nguyên nhân chính là đồng shekel, đồng tệ của Israel tăng giá mạnh. Chính phủ Nhật đang soạn thảo các danh mục cần phải chi tiêu cho năm tài chính 2022. Theo những tính toán ban đầu, số tiền phải bỏ ra có thể cao kỷ lục là hơn 946 tỷ đô la. Nguyên nhân là cần lượng tiền lớn để đối phó với Covid-19, tăng ngân sách quốc phòng và tăng an sinh xã hội. Bộ Tài chính Pakistan mới thông báo, chính phủ Ả Rập Xê Út sẽ gửi khoảng 3 tỷ đô la vào kho dự trữ của nước này với lãi suất 4% một năm. Khoản tiền trên được cho là sẽ giúp Pakistan đối phó với một số khó khăn về kinh tế hiện nay như thiếu ngoại tệ để thanh toán, thâm hụt ngân sách, mất giá đồng nội tệ và lạm phát cao. Thủ tướng Úc Scott Morrison mới đây cho biết, chính phủ sẽ thúc đẩy Quốc hội thông qua một số dự luật nhằm thắt chặt kiểm soát với các hãng công nghệ lớn như Google và Facebook. Trong đó có cả các điều khoản cho phép giới chức có quyền yêu cầu hoặc điều tra về những thuật toán mà các mạng xã hội đang sử dụng, cách thức để họ xác định tuổi và giới tính người dùng cũng như mở rộng thêm các hạn chế đang được áp đặt. Theo các con số thống kê mới nhất, chỉ số bán lẻ của Hồng Kông đã tăng khoảng 12% trong tháng 10 vừa qua, đánh dấu tháng tăng trưởng thứ 9 liên tiếp. Điều này cho thấy các chính sách kiểm soát Covid-19, phục hồi kinh tế và kích cầu tiêu thụ hàng hóa của chính phủ đã phát huy tác dụng. Quý vị vừa theo dõi phần điểm tin quốc tế, còn bây giờ, từ khóa đáng chú ý nhất trong ngày với hơn 1 triệu lượt tìm kiếm là Oxford High School, trường trung học Oxford ở bang Michigan, Mỹ. Hôm 30 tháng 11 vừa chứng kiến một vụ nổ súng rung động với ít nhất 3 học sinh thiệt mạng và 8 người khác bị thương, trong đó có một giáo viên. Nghi phạm là một cậu bé 15 tuổi, nam sinh trong trường và được cho là hành động một mình. Cậu không hề kháng cự khi bị bắt giữ. Trước đó, cậu ta đã bắn từ 15 cho đến 20 phát súng. Aiden Page, học sinh năm cuối tại trường trung học Oxford, nói với đài CNN rằng khi nghe thấy tiếng súng nổ, giáo viên của em lập tức khóa cửa phòng học, dựng bàn làm rào chắn. Sau đó, chúng em che lại cửa sổ và tìm mọi thứ có thể như kéo, máy tính, bất cứ thứ gì có thể đánh trả nếu như kẻ nổ súng có vào được phòng học. Tổng thống Joe Biden đã được thông báo về vụ việc. Ông chia sẻ, tôi gửi lời chia buồn tới những gia đình đang chịu đựng nỗi đau khôn xiết khi mất đi người thân yêu. Đài CNN dẫn lời thống đốc bang Michigan Gretchen Whitmer cho biết, tôi nghĩ đây là cơn ác mộng tồi tệ nhất đối với mọi phụ huynh, một thảm kịch không thể tưởng tượng nổi. Ông nói thêm rằng, nổ súng tại trường học là vấn đề đặc biệt của Mỹ cần được giải quyết. Xin cảm ơn quý vị đã giữ kênh. Như thường lệ, trước khi kết thúc bản tin hôm nay, hãy cùng khám phá một điều thú vị trong video clip giải trí sau đây. Reuters ngày 1 tháng 12 đưa tin, phi công Sebastián Álvarez đã trở thành người đầu tiên lượn xuống thành công miệng núi lửa đang hoạt động vào tháng 10 vừa qua. Kỳ tích này được cựu phi công quân sự 36 tuổi thực hiện tại núi lửa Villarrica ở quê hương Chile sau một năm chuẩn bị. Anh phải học về các cột khói, áp suất không khí và tốc độ gió để thực hiện pha lượn đầy thách thức này. Bên cạnh đó, anh cũng phải tính toán để đảm bảo điều hướng thành công để lượn ra khỏi miệng núi lửa có đường kính hơn 200 m với tốc độ cực cao. Hãy cùng khám phá khoảnh khắc tuyệt vời này nhé! Bản tin điểm tin quốc tế đến đây xin phép được khép lại. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo trên các nền tảng của FBNC.